những sự thật về cuộc sống bạn nên biết sớm hơn. Bronnie Ware, một y tá người Australia đã dành hơn một thập kỷ chăm sóc cho những bệnh nhân sắp chết. Cô cũng là tác giả của cuốn sách Top 5 điều hối tiếc khi hấp hối. Khi cô hỏi bệnh nhân xem họ hối tiếc điều gì trong cuộc sống, họ đã nói về 5 điều. 1. Tôi ước mình có can đảm để sống cuộc sống của chính mình, không theo sự mong đợi của người khác. 2. Tôi ước mình không làm việc quá sức. 3. Tôi ước mình có đủ can đảm để bày tỏ cảm xúc của mình. 4. Tôi ước mình có thể ở với bạn bè của tôi. 5. Ước gì tôi đã để bản thân mình được sống hạnh phúc hơn. Điều hối tiếc phổ biến nhất với những người trong bài viết của Bronnie là điều đầu tiên, tôi ước mình có can đảm để sống cuộc sống của mình, không sống theo kỳ vọng của người khác. Vậy còn bạn, điều bạn hối tiếc nhất của bạn là gì? Mỗi người đều phải tự trả lời câu hỏi này. Nhưng bạn không đơn độc trong quá trình tìm kiếm câu trả lời. Hôm nay khi biết 10 sự thật về cuộc sống, sẽ giúp mỗi ngày của bạn trôi qua đều trở nên đáng quý. 1. Sống tốt cuộc sống của chính mình, không sống trong sự kỳ vọng của người khác. Khi những gì bạn làm không phù hợp với trái tim bạn mong muốn, bạn đang tự tạo ra nỗi đau cho chính mình. Giải pháp là theo đuổi ước mơ và sống cuộc sống của chính bạn. Con người chỉ có một cuộc đời, không có cơ hội để diễn tập. Nếu bạn cảm thấy do dự, chỉ cần nhắc nhở bản thân rằng một người thực sự mạnh mẽ không cần sự chấp thuận của người khác. Điều đó cũng như một con sư tử sống không cần sự chấp thuận của một con cừu. 2. Làm việc để sống chứ không phải sống để làm việc. Hãy tìm một công việc bạn yêu thích và cố gắng đạt được thành công trong sự nghiệp. Nhưng một trong những điều hối tiếc phổ biến nhất của mọi người là đặt công việc lên trên cuộc sống. Một ví dụ điển hình là một người cha đi làm cả tuần và bỏ bê gia đình. Ông ta để công việc trở thành tất cả của cuộc sống của mình mà quên rằng ở bên những người thân yêu cũng là một phần trong đó. Công việc rất quan trọng nhưng đừng để nó chiếm hết thời gian của bạn. Bạn nên nhường chỗ cho sở thích của mình và cố gắng sống một cuộc sống chất lượng bên ngoài công việc. 3. Đối mặt với nỗi sợ bên trong bạn. Nhiều người kìm hãm bản thân vì họ không muốn đối mặt với thất bại. Họ chấp nhận sự tầm thường, hạ thấp mục tiêu, sống trong vùng an toàn của riêng mình hơn là ra ngoài. Họ không muốn trải qua những thất bại để tiến gần hơn đến ước mơ của mình. Nếu bạn là người sợ thất bại, không dám đương đầu với thách thức, bạn sẽ tự hủy hoại bản thân như trì hoãn, lo lắng quá mức hoặc không bao giờ bắt đầu. Bạn có lòng tự trọng thấp hoặc cầu toàn quá mức, chỉ thử những gì có thể làm được. Vấn đề là bạn gần như không thể không trải qua một số loại thất bại. Những người chưa bao giờ trải qua thất bại sẽ không thực sự sống. Trái lại, những người can đảm không làm như vậy bởi vì họ biết không có thành công nào mà không từng thất bại. 4. Học cách chấp nhận bản thân. Nhiều người trong chúng ta chỉ đón nhận những mặt tốt, đáng giá hoặc tích cực của bản thân mà không thừa nhận phần tiêu cực và xấu xí. Theo nhà trị liệu Rachel Grieger, Mỹ, sự chấp nhận bản thân vô điều kiện là việc bạn từ chối mối quan hệ đối địch với chính mình. Bạn thừa nhận rằng mình đã phạm sai lầm và có khuyết điểm, nhưng bạn không để chúng định nghĩa con người mình. Bạn nhận ra rằng bạn là một con người đang trong quá trình hoàn thiện, độc đáo, không hoàn hảo nhưng dễ uốn nắn. Khi thực hành sự chấp nhận bản thân vô điều kiện, bạn có thể bắt đầu yêu bản thân, đón nhận con người thật của mình, nỗ lực cải thiện những đặc điểm và phẩm chất kém lý tưởng của mình. Nói cách khác, thay vì trốn tránh, kìm nén hoặc phủ nhận bản thân, bạn bắt đầu hỗ trợ bản thân một cách có ý thức và tham gia vào những cuộc độc thoại tích cực thường xuyên hơn. 5. Vật chất không bao giờ làm bạn hạnh phúc thực sự. Nhiều người nghĩ rằng sự thỏa mãn về vật chất sẽ mang lại niềm vui và hạnh phúc. Nhưng hóa ra niềm hạnh phúc mà sự thỏa mãn về vật chất có thể mang lại là rất ngắn ngủi. Vì cuộc đời là hữu hạn, không nên lãng phí thời gian cho những thú vui phù du. Chúng ta có thể cố gắng hướng những mong muốn của mình vào những mục tiêu theo đuổi bền bỉ. Bạn nên ưu tiên những gì quan trọng và cố gắng mang lại điều tốt nhất cho bản thân. Khi đó, bạn sẽ có được sự bình an và hạnh phúc nội tâm. 6. Cái giá của nỗi sợ cô đơn còn lớn hơn chính sự cô đơn. Kể từ thời xa xưa, con người tham gia vào các nhóm xã hội và cùng nhau đối mặt với các mối đe dọa. Do đó, con người luôn sợ cô đơn và sử dụng nhiều hành động khác nhau để thoát khỏi sự cô đơn. Nhưng thật không may, con người có thể học hỏi trong xã hội, nhưng họ chỉ có thể trưởng thành trong cô độc. Khi bạn khao khát một trái tim mạnh mẽ, việc nhìn thấu vào vực thẳm của sự cô đơn là một khóa học bắt buộc trong suốt cuộc đời của bạn. Nếu chúng ta dành phần lớn thời gian của mình với người khác, chúng ta luôn phải ở trạng thái bật tinh thần mọi lúc. Ngược lại,
Thời gian ở một mình giúp bạn nạp lại năng lượng và sống chậm lại, hiểu sâu hơn về bản thân. Thích ở một mình có nghĩa là bạn là người bạn tốt nhất của chính mình. 7. Quá khứ không phải là tương lai của bạn trừ khi bạn chọn sống ở đó. Ai cũng có quá khứ, hiện tại và tương lai. Dù muốn hay không, quá khứ là một phần quan trọng tạo nên con người chúng ta. Việc dành thời gian để suy ngẫm về quá khứ là điều cần thiết, giúp chúng ta đối phó tốt hơn với tình hình hiện tại. Nhưng nếu bạn dành quá nhiều thời gian cho quá khứ, bạn có nguy cơ trở thành tù nhân của nó và bị nhốt mãi mãi trong nỗi đau. Quá khứ định hình bạn là ai, nhưng nó không xác định bạn là ai. Chúng ta luôn có thể học hỏi từ quá khứ để làm cho mình tốt hơn. 8. Cuộc đời là sự lựa chọn và không gì hoàn hảo tuyệt đối. Cuộc đời cũng giống như một con đường. Có con đường dẫn đến độc thân hay kết hôn, có con đường dẫn đến quyền lực hay danh vọng, có con đường dẫn đến nghèo khó hay cô đơn, hạnh phúc hay buồn bã, thành công hay thất bại. Trước một sự lựa chọn, bạn không biết con đường này sẽ dẫn mình đến đâu, ở lại hay chọn một hành trình mới thường khiến nhiều người băn khoăn. Hệ quả là không ít người rơi vào tình trạng hoang mang khi đưa ra lựa chọn, thậm chí đứng ngồi không yên vì quá lo lắng. Tuy nhiên, không có lựa chọn nào hoàn hảo trong cuộc sống và không có bằng chứng nào cho thấy việc luôn đưa ra những lựa chọn đúng đắn sẽ dẫn đến hạnh phúc. Yêu ai đó hết lòng không nhất thiết đảm bảo được đáp lại. Đạt được danh tiếng và sự giàu có không nhất thiết đảm bảo hạnh phúc. Có rất nhiều kết quả có thể xảy ra mà điều duy nhất bạn có thể chắc chắn là đưa ra lựa chọn và gánh chịu hậu quả. Đừng ngại thay đổi lối đi, chuyển làn đường hoặc quay đầu xe là một phần của cuộc sống. Trong cuộc sống, không có bước nào là vô ích. Mọi thứ đều có thể nếu bạn chuẩn bị sẵn sàng và luôn cống hiến hết mình. 9. Hãy là người cho đi thay vì hy sinh. Bạn không nên đặt nhu cầu của người khác lên trên hạnh phúc của mình. Đừng làm hài lòng người khác quá mức vì điều đó có thể gây tổn thương bản thân. Không có gì sai khi hào phóng và giúp đỡ những người thân yêu của bạn, nhưng vẫn cần có giới hạn. Khi bạn trao bản thân mình hoàn toàn cho người khác, bạn đã hy sinh bản thân quá mức. Tâm lý học định nghĩa đó là bạn từ chối một số lợi ích, nhu cầu cá nhân, kìm nén hoặc phớt lờ cảm xúc của mình vì hạnh phúc của người khác. Những người có tính hy sinh bản thân luôn bận rộn để bận tâm đến người khác. Do đó họ luôn sống trong tình trạng căng thẳng. Họ thường lo lắng, trầm cảm, oán giận và có cảm giác kiệt sức. Hãy là người cho đi, nhưng đừng là nạn nhân. Tình yêu bạn dành cho người khác chỉ có ý nghĩa khi bạn yêu chính mình. 10. Thời gian và trải nghiệm có thể làm vơi đi nỗi đau. Mọi người sẽ trải qua nỗi đau về cảm xúc, tinh thần hoặc thể xác trong cuộc sống. Cho dù bạn đang trải qua những đau khổ nào, chắc hẳn bạn đã từng nghe câu nói, thời gian sẽ chữa lành mọi vết thương. Đằng sau nó là một giả định và kỳ vọng rằng nếu có đủ thời gian, nỗi đau sẽ biến mất. Nhưng trên thực tế, thời gian không có khả năng thay đổi bất cứ điều gì. Điều chữa lành cho chúng ta là những trải nghiệm ngày càng phong phú hơn trong cuộc hành trình của thời gian. Nỗi đau không chỉ đến từ bản thân mà nó còn đến từ phần trăm cuộc đời bạn mà nó chiếm giữ. Trải nghiệm đau thương của bạn có thể đã từng rất lớn trong một thời điểm. Nhưng khi bạn trải nghiệm ngày càng nhiều, bạn sẽ thấy nó là một phần trong cuộc sống, giúp bạn trân trọng hơn hạnh phúc mà bạn đang có. Nếu bạn cảm thấy cuộc sống thật tồi tệ và bế tắc, hãy đặt điện thoại xuống, ngủ một giấc, đi dạo, ăn thức ăn bổ dưỡng và tập thể dục. Bạn sẽ thấy rằng việc có được cuộc sống tốt hơn thực ra rất đơn giản. Chúc các bạn thành công trong cuộc sống. Xin chào các bạn, hẹn gặp lại.